Người yêu tôi trông trải ra cả chục tuổi từ ngày có tóc mái mới. Mà có vẻ cô ấy sợ tôi không nhận ra điều ấy thì phải. Anh, anh có tí việc đợi anh đi. Nên vợ anh có tóc mái mới à? Tí nữa. Nhận ra rồi thì khen nữa đi. Xinh. Tí nữa. Trải ra cả chục tuổi. Còn phải nói à? Ngồi chải đầu mất cả tiếng. Đã vậy cùng xem trò vui của tôi nha. Rồi. Này con, chưa rối loạn nào. Làm như tóc mái nhiều lắm ấy mà sợ rối. Sơ hở là dưỡng thê. Lố. Như thế lố lắm biết không. Đi về thôi bà ơi. Làm gì đây? Này, tặng chồng chữ xinh đẹp. Lại tóc mái à? Một bầu trời tóc mái chứ nhiêu. Toàn là tóc mái. Chứ còn gì xinh đẹp ở đây nữa. Kể ra nhiều lúc cũng vui. Ừ. Thấy quen không cả nhà. Không quen tôi nhắc lại cho nhớ. Anh bảo. Không nói tôi lại tưởng là một ấy chứ. Ủa mình dịp lâu lắm rồi đi nhé.